có đặt thịt sườn có ướp sẵn từ bên Famous Eatery, nên là hôm nay mình sẽ cùng ăn thử và review xem như thế nào nha. Ở đây người ta có hướng dẫn, đấy là mình có thể chiên lên này, hoặc là có thể là sử dụng nồi chiên không dầu ăn cũng ok.